Đây là thành phố Hồ Chí Minh, thành phố phát triển và có quy mô kinh tế lớn nhất Việt Nam. Dân số gần bằng cả một quốc gia nhỏ, tiền bạc, công nghiệp, tài chính, cảng biển, thương mại, gần như thứ gì cũng mạnh. Nhưng suốt hàng chục năm, thành phố lại tồn tại một nghịch lý khá thú vị. Có biển mà giống như chưa thực sự chạm vào biển. Nghe hơi khó tin nhưng đúng là như vậy. Hệ thống kết nối chưa tương xứng với vị thế của một siêu đô thị khoảng 15 triệu dân. Trong khi đó, ở rìa phía đông nam của thành phố lại là một vùng biển cực kỳ quan trọng. Phía ngoài kia là vịnh Gành Rái, là luồng tàu khổng lồ đi vào cụm cảng Cái Mép Thị Vải, là cửa ngõ hàng hải chiến lược của miền Nam, là nơi đang được kỳ vọng trở thành trung tâm kinh tế biển mới của Việt Nam. Thế nên, thành phố sẽ cần một dự án, và một dự án có quy mô khiến nhiều người phải dụi mắt nhìn lại đã ra đời. Dự án mang tên cầu hầm vượt biển đầu tiên trong lịch sử Việt Nam. Dài hơn 14 km, ngoài ra còn tích hợp 2 đảo nhân tạo ở ngoài biển với tổng vốn đầu tư khoảng 3,4 tỷ đô la Mỹ. Công trình này thực chất là gì? Nói một cách dễ hiểu, đây là tuyến giao thông vượt biển nối trực tiếp khu vực Cần Giờ với Vũng Tàu. Hiện nay, nếu muốn đi từ thành phố Hồ Chí Minh xuống Vũng Tàu bằng đường bộ, phần lớn mọi người phải đi vòng khá xa. Những ngày cuối tuần hoặc lễ Tết, tuyến này nhiều lúc đông đến mức nhìn bản đồ đỏ rực giống như là một mạch máu bị tắc nghẽn. Có người đi mất 3 tiếng, có người đi mất 4 tiếng, có người đi còn mất nhiều hơn thời gian ấy. Trong khi nếu nhìn trên bản đồ bình thường thì sẽ thấy một câu chuyện rất thú vị như thế này. Cần Giờ và Vũng Tàu thực ra khá gần nhau nếu đi theo đường biển. Và chính khoảng cách địa lý tạm gọi là gần nhà xa ngõ ấy tạo ra ý tưởng về công trình tuyến cầu hầm vượt biển này. Tổng chiều dài 14 km. 14 km bây giờ nhiều người bảo nó cũng không phải là xa lắm, không phải là lớn lắm, không phải là khủng lắm. Nhưng cái đặc biệt là công trình này không chỉ có cầu. Nó là tổ hợp của cầu vượt biển, của hầm vượt biển, của đường dẫn, của hệ thống kỹ thuật biển và đặc biệt là 2 hòn đảo nhân tạo. Cái gì mà có cái chữ là đảo nhân tạo thì người ta lại rất quan tâm. Và đây mới là phần khiến dự án trở nên không còn giống những công trình đã từng được xây dựng ở Việt Nam, không còn giống những công trình bình thường ở Việt Nam nữa. Nhiều người khi nghe xong thông tin này sẽ thấy rằng hình như đang làm phức tạp hóa vấn đề thì phải. Tại sao phải làm cả cầu lẫn hầm? Sao không xây luôn một cái cầu cho nó nhanh? Thì đầu tiên hãy nói về phía Cần Giờ. Phía ngoài Cần Giờ đó là một vịnh gọi là vịnh Gành Rái. Đây là nơi có luồng tàu cực kỳ quan trọng đi vào cụm cảng nước sâu Cái Mép Thị Vải. Và đây lại là một trong những cảng hiếm hoi của Việt Nam có thể đón tàu container siêu lớn đi thẳng sang châu Âu hay là sang Mỹ mà không cần trung chuyển qua Singapore. Nếu mà tàu nhỏ thì chắc chắn là phải trung chuyển qua Singapore, còn tàu lớn thì đi thẳng được luôn. Đây gần như là cửa xuất khẩu bằng đường biển quan trọng nhất tại miền Nam của nước ta. Mỗi ngày có rất nhiều tàu lớn đi qua khu vực này. Mà tàu container quốc tế thì không giống tàu du lịch loại nhỏ. Có con tàu dài cả hơn 300 mét, cao như tòa nhà nhiều tầng. Nếu xây cầu bình thường sẽ phát sinh một bài toán cực kỳ đau đầu. Đó là cầu phải cao bao nhiêu? Chắc chắn là phải xây cầu rất cao, xây cầu cực cao để tàu đi qua. Mà cầu cao thì sao? Cầu cao thì đường dẫn phải dài, chi phí sẽ phải rất lớn, kỹ thuật sẽ phải rất khó và ảnh hưởng đến cảnh quan càng lớn. Chưa kể, vùng biển này còn có gió mạnh, nền đất yếu và dòng chảy phức tạp, đó là những thách thức lớn về mặt kỹ thuật. Vì vậy, phương án xây cầu không là chưa ổn, mà phương án phải là kết hợp giữa cầu và hầm. Có cầu và hầm thì tàu vẫn đi ở phía trên, ở mặt biển được, xe sẽ chạy ở phía dưới là phía hầm. Đây là kiểu tư duy hạ tầng mà nhiều nước phát triển rất thích dùng ở các vùng cảng biển lớn. Nhật Bản họ dùng cách này, Hàn Quốc họ dùng cách này và Trung Quốc cũng làm cách này ở các đô thị ven biển. Và hầm ở đây là loại hầm dìm. Vậy hầm dìm là hầm gì? Nó có khác với hầm bình thường hay không? Thì theo nghiên cứu hiện nay, cái phần hầm vượt biển của dự án này sẽ phải xây khoảng 3,85 km. Trong đó riêng hầm dìm là khoảng 3 km. Và hầm dìm là một trong những công nghệ xây dựng khó ở trên thế giới. Người ta sẽ không đào hầm như là đào metro ở dưới lòng đất. Thay vào đó thì sẽ có những đoạn hầm khổng lồ được đúc sẵn ở trên bờ. Mỗi đoạn giống như một ống bê tông siêu lớn. Sau đó thì bịt kín hai đầu, kéo nổi ra biển bằng tàu, rồi từ từ dìm xuống đáy nước. Sau khi dìm xuống thì các đoạn này sẽ được ghép nối cực kỳ chính xác. Sai vài cm thôi là có thể trở thành một thảm họa kỹ thuật. Vì phải xử lý vô số thứ, nào là áp lực của nước biển, ăn mòn của muối, bùn đáy, thủy triều, dòng chảy, phải chống thấm, chống nứt và chống lún. Đặc biệt là khu vực Cần Giờ lại nổi tiếng là đất yếu. Đồng bằng phía Nam thực chất là phù sa mềm tích tụ hàng ngàn năm. Đóng một cây cọc lớn xuống còn khó, huống chi xây hầm khổng lồ ở dưới biển.
Đó là lý do nhiều kỹ sư xem đây là dự án để nâng cấp trình độ cực mạnh cho ngành xây dựng Việt Nam và cũng là một thách thức với Việt Nam. Thách thức sẽ nói chi tiết ở phần sau. Như vậy là chúng ta đã hiểu được phần cầu thì bình thường, đến cái đoạn nào cho tàu đi thì làm hầm, đó chính là hầm dìm. Vậy còn hai cái đảo nhân tạo thì sao? Nếu chỉ có cầu và hầm, dự án này cũng đã đủ lớn và đủ khủng rồi. Nhưng thứ khiến nhiều người cảm thấy bất ngờ đó là chi tiết tích hợp thêm hai cái đảo nhân tạo ở ngoài biển. Nghe tới đảo nhân tạo, nhiều người sẽ lập tức nghĩ đến Dubai với mấy hòn đảo hình cây cọ nổi tiếng ở trên thế giới. Bình luận viên Hải Thanh Story cũng làm rồi. Hoặc là Singapore với các khu mở rộng lấn biển. Hay là Trung Quốc với hàng loạt những công trình biển đảo nhân tạo khổng lồ. Việt Nam trước giờ cũng có lấn biển, nhưng cái kiểu đảo nhân tạo tích hợp ở đây thì gần như chưa có. Vậy thì đảo nhân tạo này tích hợp cái gì? Đảo nhân tạo này sẽ tích hợp công trình giao thông. Hai đảo này không phải là đảo để người dân sinh sống hoặc là đảo để người dân ra chơi, du lịch, ngắm cảnh. Chúng đóng vai trò là trung tâm kỹ thuật, là trạm thông gió cho hầm, là khu cứu hộ, là khu vận hành, là điểm bảo trì, là bến dịch vụ. Thậm chí trong tương lai nếu hợp lý cũng là điểm du lịch luôn. Nói cách khác, đây có thể là một dạng đảo giao thông đa chức năng. Và nếu thiết kế đẹp, tương lai hoàn toàn trở thành biểu tượng mới. Hãy tưởng tượng một ngày nào đó, ngoài biển Cần Giờ xuất hiện hai đảo nhân tạo hiện đại với ánh đèn rực sáng vào ban đêm. Phía dưới hòn đảo này, xa xa sẽ là hầm xe chạy. Phía trên là luồng tàu quốc tế vẫn chạy ầm ầm. Đó là hình ảnh mà trước đây nhiều người nghĩ chỉ có các nước siêu giàu mới làm được. Và rõ ràng đây không chỉ là câu chuyện của giao thông, mà là câu chuyện của địa lý, câu chuyện của tham vọng. Vậy, tại sao dự án này lại quan trọng? Nói chi tiết hơn thì suốt nhiều thập kỷ, thành phố Hồ Chí Minh phát triển theo kiểu quay lưng ra biển và quay mặt vào đất liền. Thành phố lớn lên nhờ sông Sài Gòn, nhờ hệ thống kênh rạch, nhờ công nghiệp, khu chế xuất, container, nhà máy, mạng lưới giao thông hướng về miền Đông và miền Tây. Nhìn trên bản đồ sẽ thấy phần lõi giàu nhất của thành phố gần như là nằm khá xa biển. Trong khi đó, khu vực Cần Giờ, nơi có đường bờ biển, lại giống như một vùng ngoại vi khá là tách biệt. Đi xuống Cần Giờ nhiều năm qua có cảm giác như đi du lịch một tỉnh khác, một địa phương khác, chứ chưa tạo ra cái cảm giác đây là mặt tiền biển của siêu đô thị lớn nhất của Việt Nam. Nhưng vài năm gần đây thì mọi thứ bắt đầu thay đổi khá nhanh. Người ta dần nhận ra rằng những siêu đô thị giàu nhất châu Á gần như đều có một điểm chung, đó là càng giàu thì lại càng tìm cách để bám ra biển. Bởi biển không chỉ là chỗ tắm hay đi du lịch cuối tuần, biển là nơi tập trung cảng nước sâu, biển là nơi có tàu hàng quốc tế, biển là nơi có tiền, biển là nơi có bất động sản cao cấp, du thuyền, trung tâm giải trí và cả kinh tế về đêm. 1 km mặt tiền biển ở nhiều thành phố giàu đôi khi còn có giá trị kinh tế lớn hơn cả hàng chục km ở trong nội địa. Đó là lý do nhiều nước sẵn sàng đổ hàng chục tỷ để lấn biển, xây đảo nhân tạo và mở rộng đô thị ven mặt nước. Bây giờ hãy xem nước ngoài họ làm như thế nào. Singapore là một ví dụ rõ ràng nhất. Quốc đảo này gần như không có tài nguyên thiên nhiên lớn, nhưng họ đã tập trung vị trí ven biển để trở thành trung tâm vận chuyển và tài chính hàng đầu của thế giới. Hồng Kông cũng phát triển dựa vào cảng biển, thương mại và bất động sản ven vịnh. Còn Thượng Hải, từ một thành phố cảng đã trở thành trung tâm kinh tế khổng lồ của Trung Quốc nhờ hướng ra biển. Điểm chung là gì? Điểm chung của các thành phố này, của các siêu đô thị này, của những khu vực và quốc gia này đều là họ không xem biển là vùng rìa mà xem biển là mặt tiền chiến lược quan trọng nhất. Và thành phố Hồ Chí Minh hiện nay cũng đi theo con đường đó. Hàng loạt dự án lớn bắt đầu xoay quanh Cần Giờ, từ cầu Cần Giờ, đô thị lấn biển cho đến tuyến cầu hầm vượt biển sang Vũng Tàu mà chúng ta đang nói ở đây. Điều đó cho thấy thành phố đang muốn chuyển từ tư duy của một đô thị ven sông sang một đô thị hướng biển. Và nếu điều này thành công, vài chục năm tới, Cần Giờ không còn là vùng xa trung tâm nữa mà trở thành mặt tiền đại dương mới của toàn bộ thành phố Hồ Chí Minh. Tất nhiên chúng ta đang nhìn một bức tranh với những gam màu sáng, nhưng cũng có những sự lo ngại. Bởi rừng ngập mặn Cần Giờ là khu dự trữ sinh quyển thế giới, được UNESCO công nhận, được xem như lá chắn xanh bảo vệ toàn bộ vùng ven biển phía nam thành phố Hồ Chí Minh. Hệ thống rừng ngập mặn này giúp chắn sóng, giảm xói lở, hấp thụ carbon, nuôi dưỡng sinh vật biển và bảo vệ hệ sinh thái cửa sông ven biển cực kỳ nhạy cảm. Chỉ cần thay đổi một chút thôi, bùn cát hay độ mặn không hợp lý, tác động có thể lan ra rất xa chứ không chỉ trong phạm vi của công trình. Đó là lý do dự án hiện nay đang được nghiên cứu theo hướng hạn chế tối đa việc ảnh hưởng đến rừng ngập mặn và luồng sinh thái. Vì khi xây cầu, hầm hay là đảo nhân tạo ngoài biển thì mọi thứ hoàn toàn có thể thay đổi. Ngoài môi trường, địa chất miền Nam cũng là một thử thách lớn. Đồng bằng phía Nam vốn được tạo nên từ hàng ngàn năm phù sa bồi đắp nên nền đất rất mềm. Đó là lý do thành phố có rất nhiều công trình phải đóng cọc sâu hàng chục mét mới giữ được độ ổn định. Còn với công trình ngoài biển thì độ khó sẽ tăng lên gấp nhiều lần vì bên dưới không chỉ là đất mềm mà còn có bùn, nước, thủy triều và dòng chảy liên tục thay đổi. Nói cách khác,
xây cầu hầm vượt biển ở khu vực này khó hơn rất nhiều so với những nơi có nền đá cứng như ở Nhật hay là vùng ven núi. Chỉ riêng chuyện chống lún, chống nghiêng và giữ ổn định lâu dài đã là một bài toán kỹ thuật rất đau đầu. Và đó cũng là lý do nhiều chuyên gia xem đây không chỉ là dự án giao thông mà còn là một bài kiểm tra trình độ công nghệ xây dựng biển của Việt Nam trong tương lai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.